Xin chào, video này thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách chỉnh màu nước bằng ứng dụng PixArt nha. Đầu tiên thì các bạn mở ảnh lên, ở phần bên dưới các bạn chọn cho mình công cụ hiệu ứng nha. Ở phần công cụ này thì bạn di chuyển cho mình đến cái điều chỉnh màu sắc, rồi chọn cho mình cái hiệu ứng thay thế màu. Bạn di chuyển phần tâm của vòng tròn này đến cái vùng màu nước, phần đổi màu. Bạn điều chỉnh cho mình cái thay thế sắc độ nha. Bạn chọn cho mình khi nào mà cái màu nước mặc được cái màu mà bạn ưng ý ấy, thì bạn để lại. Tuy nhiên thì cái này nó cũng hơi bị giới hạn màu một chút. Thì mình sẽ để màu nước là 154 nha các bạn. Sau đó các bạn điều chỉnh sắc độ tối thiểu. Khi mà bạn điều chỉnh sắc độ về 0 ấy, thì nó sẽ có một số phần nó không được đổi màu ấy. Thì bạn điều chỉnh, và bạn nhìn khi nào mà màu nước được điều chỉnh hết rồi ấy, thì bạn dừng lại. Và sắc độ tối đa thì cái này nó sẽ là, có nghĩa là nó sẽ len lên những phần còn lại ấy. Bạn điều chỉnh khi nào mà nó không bị thấy nó vừa đủ thôi, đừng để nó bị len ra ngoài quá thì dừng lại ha. Tuy nhiên thì với những cái màu da nó sẽ giống màu nước như này ấy, thì nó sẽ bị đổi màu theo. Thì sau khi bạn điều chỉnh màu nước xong rồi ấy, thì bạn vào cái phần cụ tẩy ở phía bên trên màn hình ấy, bạn bấm vào đó thì bạn chọn cho mình cái công cụ xóa. Sau đó thì xóa những cái phần mà bị lem màu ra. Xong thì bạn bấm dấu tích ở phía bên trên bên phải màn hình để lưu lại nhé. Ngoài ra thì các bạn có thể điều chỉnh thêm ở phần công cụ, rồi chọn cho mình cái công cụ là điều chỉnh ha. Ok, chúc các bạn thành công. Cảm ơn vì đã xem video của mình.